Những bài hát hit của Thành Nghị nhận được hơn 100 triệu lượt thích. Sự cống hiến không ngừng nghỉ của anh thực sự đáng ngưỡng mộ. Mỗi nỗ lực thầm lặng của Thành Nghị đều đang tạo nên một bước đột phá đáng kinh ngạc. Từ việc thầm mài giũa kỹ năng diễn xuất cho đến bản hit Đe To Be đạt hơn 100 triệu lượt xem, anh ấy đã minh chứng cho sức mạnh, tỏa sáng trong bóng tối. Qua hành động của mình, nghỉ ngơi không phải là một khoảng lặng, mà là một cách để tích lũy năng lượng cho khoảnh khắc lấp lánh tiếp theo. Hãy nhìn xem, Thành Nghị của chúng ta, mỗi khi anh ấy im lặng và lặng lẽ, anh ấy đang âm thầm tích tụ năng lượng, chuẩn bị cho một bước tiến lớn. Sao anh ấy lại kín đáo đến vậy? Nói cho bạn biết, khi anh ấy nghỉ ngơi, anh ấy cũng im lặng, giống như một bậc thầy ẩn giật. Không ai biết anh ấy đang suy nghĩ điều gì, nhưng nếu nghĩ kỹ, chắc hẳn anh ấy đang âm thầm tích lũy năng lượng. Tôi thấy vài tin tức trên mạng cách đây không lâu nói rằng anh ấy đã bí mật học hát, học nhảy và trau dồi kỹ năng diễn xuất trong thời gian nghỉ ngơi. Anh ấy thực sự là hiện thân của từ kiên nhẫn. Như bạn đã nói, kiểu người này càng kín đáo thì càng được nhiều người mong đợi lần xuất hiện tiếp theo. Cảm giác như anh ấy, năng lượng ngầm đó vậy. Mỗi lần anh ấy xuất hiện, khung cảnh lại trở nên phi thường, giống như một vũ khí bí mật được lên kế hoạch từ lâu bỗng nhiên lộ diện. Bạn biết đấy, Thành Nghị đã nghỉ ngơi gần 1 tháng, và mọi người đều tự hỏi liệu anh ấy có làm điều gì đó lớn lao không? Ai mà ngờ, lần này anh ấy lại vô tình mang đến cho chúng ta một bất ngờ lớn. Anh ấy thực sự đã hát bài quốc ca chống Nhật Dare to Take Responsibility. Bạn biết đấy, anh chàng này khá mưu mô. Bình thường anh ấy trông rất hiền lành, nhưng tôi không ngờ anh ấy lại hát một bài hát truyền cảm hứng đến vậy. Anh ấy thực sự rất đáng ngưỡng mộ. Hãy nhìn kết quả xem. Thống kê chính thức cho thấy hơn 100 triệu lượt xem. Phần thảo luận trên Weibo cũng đã vượt quá 100 triệu lượt xem. 60 triệu, đúng như sự tương tác cuồng nhiệt của người hâm mộ. Bài đăng, chia sẻ và bình luận đều rầm rộ. Chưa kể, các nền tảng video ngắn như Seongsu và Douyin đã đưa anh ấy lên top thịnh hành, và các màn hình ngoài trời ở Thượng Hải và Bắc Kinh cũng đang quảng bá rầm rộ cho anh ấy. Độ nổi tiếng của anh ấy đang tăng vọt. Chẳng phải người này trông giống như một trong những bậc thầy làm việc trong bóng tối, tích lũy động lực, sao? Anh ấy càng che giấu sức mạnh của mình, mọi người càng mong đợi năng lượng tiếp theo mà anh ấy sẽ giải phóng. Thành thật mà nói, khi đánh giá mức độ nổi tiếng của một ai đó, chúng ta không thể chỉ dựa vào lời khen ngợi của người hâm mộ. Tất nhiên, bạn có thể khen ngợi vị thế tuyệt vời của thần tượng, nhưng để xác định mức độ nổi tiếng thực sự của họ, chúng ta vẫn phải dựa vào những dữ liệu cứng rắn đó. Hãy xem thông báo chính thức, những con số được công bố chính là bằng chứng xác thực. Màn trình diễn của Thành Nghị lần này chứng minh anh ấy chắc chắn không hề nhàn rỗi trong thời gian nghỉ ngơi. Thay vào đó, anh ấy đang âm thầm rèn giũa bản thân. Khi anh ấy xuất hiện trước công chúng lần nữa, thần thái và phong thái của anh ấy thực sự khiến mọi người kinh ngạc. Bạn biết đấy, có người từng nói, làm việc chăm chỉ trong im lặng. Anh ấy thực sự là hiện thân của câu nói này. Tôi từng nghĩ đó chỉ là món súp gà cho tâm hồn, nhưng hành động của Thành Nghị cho chúng ta thấy, sự kiên trì là chìa khóa. Tôi rất thích điều này ở anh ấy chăm chỉ nhưng lại rất giản dị. Điều đó khiến tôi rất tự hào. Bạn nói rằng, niềm đam mê thầm lặng này, tôi thực sự tin rằng năng lượng tỏa sáng trong bóng tối của anh ấy. Bối cảnh phim truyền hình trong nước hiện tại thậm chí còn hấp dẫn hơn cả những chủ đề thịnh hành. Kể từ khi Tháp Liên Hoa trở thành hit, vô số công ty sản xuất, lớn nhỏ, đã vỗ đùi và thốt lên, công thức này hiệu quả. Họ đã sao chép nó, cân nhắc các thành phần, truyện trinh thám cộng tình huynh đệ cộng võ thuật cộng xây dựng đội nhóm, quảng bá cho một gói võ thuật Internet mới. Đôi khi tôi tự hỏi liệu bước tiếp theo có phải là quay Tiểu Hồng Thư Giang Hồ hay không? Nhưng liệu có ai thực sự tạo ra được hương vị đất trời khó quên từ thần dược này? Ai cũng đang cố gắng làm được, nhưng tôi không thể nào lặp lại được phép màu của Trình Di. Khán giả chỉ đang thèm khát những công thức sáo rỗng, cẩu thả đó sao? Hôm nay, tôi sẽ phá án và khám phá logic ẩn chứa bên trong Tháp Liên Hoa, linh hồn khó nắm bắt của bộ phim. Khi Tháp Liên Hoa ra mắt, nó đã khiến giới võ thuật phát cuồng. Với cả lượng truy cập và sự hoan nghênh của giới phê bình, những người đứng đầu ngành công nghiệp đã phải sửng sốt, bộ phim này đã bùng nổ như thế nào. Một nhà sản xuất tự động viên mình, công thức rất đơn giản,
võ thuật cộng trinh thám cộng tình tiết bất ngờ cộng tình huynh đệ. Nếu chúng ta bắt chước thì làm sao có thể tệ hơn được nữa. Trời ơi, đồ ăn đã bày ngay trước miệng, vậy mà tôi vẫn còn nhai que mây sau khi cắn một miếng. Khám phá sự ồn ào náo nhiệt trong và ngoài tòa nhà, tất cả bí mật đều được ghi lại trong bình luận của khán giả, xem Thành Nghị diễn xuất như bị ném vào chảo rán của cuộc đời. Chẳng trách, giang hồ nhất mộng khó mà cứu vãn, người hâm mộ thốt lên, tôi không nói quá đâu, không ai bắt chước được anh ấy. Tại sao Thành Nghị lại giản dị đến vậy, trong khi tác phẩm của người khác lại có vị ngọt như đường hóa học? Không tin ư? Nào, cùng phân tích nào. Phim võ thuật là một truyền thống hàng thế kỷ, còn chuyện trinh thám và tình tiết bất ngờ thì không có gì mới mẻ. Trước đây, Kiều Phong của Hồ Tuấn và Bảo Công Lý của Hải Vân đều là những người tiên phong cho phong cách vụ án liên hoàn. Vậy tại sao Tháp Liên Hoa vẫn giữ vững ngôi đầu bảng năm 2023? Một nhóm biên kịch, một nhóm nghiên cứu sinh đã làm việc thâu đêm để phân tích cốt truyện. Phim cần một vụ án, một tình huynh đệ và một lượng kịch tính vừa đủ, nhưng kết quả lại là một câu chuyện hấp dẫn, nhưng lại thiếu đi sự đột phá thực sự. Như một ông lão vùng Đông Bắc Trung Quốc vẫn nói, bản sao không bao giờ có thể vượt qua bản gốc. Liệu khán giả có thực sự khao khát phim trinh thám? Không hẳn, cứ hỏi những người hâm mộ đã xem phim lúc 1 giờ sáng, xem bình luận và xem hết cả phim. Họ không than thở về những vụ án đã được giải quyết, mà là về nụ cười khẩy của Lý Liên Hoa khi ho ra máu khiến tôi muốn bỏ cuộc. Tinh tế ở đây là gì? Sự độc đáo của Thành Nghị không nằm ở kiếm thuật, mà ở cách anh, trong vai Lý Liên Hoa, đắm mình vào cuộc sống bình dị của một người cha. Hãy thử nghĩ đến bối cảnh hỗn loạn của ngành công nghiệp này, nơi xu hướng sao chép và dán đang ngày càng phổ biến. Khi một bộ phim mới ra mắt, màn hình tràn ngập bình luận kiểu ngôi nhà Liên Hoa 2.0. Khán giả nhanh chóng bác bỏ, xin lỗi, chỉ là bản sao thôi, nhưng tinh thần phim thì thiếu. Những khía cạnh đời thường của cuộc sống thực sự là điều phi thường nhất trong những điều tưởng chừng như bình thường. Thành thật mà nói, bộ phim ăn khách Ngôi nhà Liên Hoa đã pha trộn tinh thần thượng võ vốn có vào cuộc sống đời thường tầm thường. Lý Liên Hoa làm nông, nuôi chó, mặc quần áo vải thô, thậm chí còn âm thầm chê bai sự thông minh chỉ vì vài lạng bạc. Sự pha trộn giữa nét nhân văn và thần thái thanh thoát này chính là nền tảng hoàn hảo cho một nồi lẩu bò co trần, một điều mà không ai khác có thể nắm bắt được. Cốt truyện chẳng phải vẫn vậy sao? Các nhân vật chính phá án, những màn đấu kiếm chớp nhoáng, rồi lại hết cú ngoặt này đến cú ngoặt khác. Với một bộ vỏ bọc lớn như vậy, tại sao lại không hiệu quả? Nhiều khán giả thắc mắc. Công ty sản xuất cũng phàn nàn, chúng tôi đã bỏ ra cả gia tài để tuyển diễn viên và làm việc thâu đêm để trau chuốt kịch bản. Nhưng thực tế phũ phàng, rating và lượng người xem giảm mạnh. Một blogger đã tức giận viết, liệu một mình Thành Nghị có thể đánh bại tất cả các khuôn mẫu cũ không? Có ít chương trình nào sao chép cùng một công thức như vậy không? Năm nay, một số bộ phim được gọi là truyện trinh thám võ thuật đã được phát hành hàng loạt, từ các đài truyền hình vệ tinh quốc gia đến các phim truyền hình trực tuyến kinh phí thấp. Mỗi phim đều được đánh giá cao hơn Tháp Liên Hoa so với phim kia. Cốt truyện cũng hấp dẫn không kém, các nhân vật chính cũng bảnh bao và đẹp trai không kém, với bộ râu không cạo, chơi đùa với chó và bắt trộm. Nhưng còn phần trình diễn thì sao? Thay vì chỉ lướt qua, khán giả gần như đang thưởng thức nó, họ quá lười để cho nó 1 sao. Những ý kiến trái chiều không thể bị bỏ qua. Nhiều người tin chắc rằng bí quyết của một chương trình hay chỉ đơn giản là kinh phí cao và dàn diễn viên tận tâm, mà không cần quá coi trọng nét cá nhân của Thành Nghị. Nhưng liệu có thực sự như vậy không? Những cuộc trò chuyện tôi tình cờ nghe được hoàn toàn khác với những góc nhìn của giới thượng lưu này. Một phụ nữ trung niên dạo chợ không bàn luận về những tình tiết bất ngờ trong Liên Hoa Tháp, mà nói rằng Thành Nghị trông giống hệt cháu trai tôi. Đôi mắt và hàng lông mày tràn đầy sức sống, năng lượng của cậu ấy trong thế giới võ thuật chẳng khác mấy so với vẻ ngoài của chúng ta khi cuộc sống quá tải. Lòng nhân đạo và cảm nhận về thời đại tràn ngập từ những điều nhỏ nhặt quen thuộc, thay vì chỉ dựa vào các tình tiết cốt truyện và bối cảnh đội nhóm để làm mánh lới quảng cáo. Các nhà phân tích trong ngành lắc đầu lo lắng, liên tục đặt ra cùng một câu hỏi cuối cùng: phim võ thuật Trung Quốc có vấn đề gì? Liệu họ có thực sự phải dựa vào thần tượng như một phao cứu sinh không? Dù có đáng tin cậy hay không, các nhà sản xuất phim đều biết câu trả lời. Học viện điện ảnh có thể dạy diễn xuất,
nhưng không thể dạy vẻ mặt bất lực sau khi làm thêm giờ. Sách giáo khoa có thể dạy các động tác võ thuật, nhưng không thể dạy nỗi thất vọng bị kìm nén đằng sau chương dương. Sự thật thường bất ngờ xuất hiện giữa những ồn ào. Tại sao phim truyền hình Nhái Liên Hoa Tháp lại trông giống như tóc giả? Bí quyết nằm ở hai từ, pháo hoa. Thành Nghị không dựa vào vẻ ngoài, anh ấy pha trộn giữa tuổi trẻ và sự mệt mỏi, lý tưởng và bất lực, thành một món súp đời thực, để lại chút hy vọng. Nhân vật Lý Liên Hoa của anh ấy không chỉ là một anh hùng trên danh nghĩa, mà là một hình tượng khiêm nhường, hiện thân cho không khí đời thường, một chút dỉ sét và sống trong sự nguy hiểm. Như chính anh ấy đã nói, đừng thương hại tôi, hôm nay tôi sẽ làm đến cùng. Hãy thử tưởng tượng xem, có bao nhiêu nam chính có thể mặc mồ hôi như thể nó quý giá hơn cả trang phục của họ. Bạn còn nhớ cảnh Thành Nghị quay cảnh giải cứu chim, bị rắn cắn, nhưng anh ấy vẫn nghiến răng quay lại không? Rồi hãy nhìn anh ấy vô số lần, choáng váng vì dây thép giật giật, quần áo ướt đẫm mồ hôi, vậy mà anh ấy có thể chuyển đổi giữa ba cuộc đời chỉ bằng một cái liếc mắt. Trong trailer, anh ấy đã khắc họa sống động nỗi thống khổ của một nhân viên văn phòng thời hiện đại, sự sắc bén của một chàng trai trẻ, và sự u ám của một kẻ phản diện điên cuồng. Kỹ năng đỉnh cao của Trình Dịch nằm ở khả năng phá vỡ lớp phòng thủ của chính mình, cho phép khán giả nhìn thấy những rạn nứt trong cuộc sống của chính họ. Sự dịu dàng và bản lĩnh này ai có thể tự nhận là dễ dàng có được chứ? Chưa kể đến vô số tình tiết bất ngờ, chỉ riêng cảnh Lý Liên Hoa ho ra máu mà vẫn cười, hay trồng củ cải giữa bụi đất cũng đã khiến vô số khán giả lau nước mắt và nghĩ đến việc bỏ việc. Chúng ta không truy đuổi vụ án, chúng ta truy đuổi con người. Dù có giải quyết vụ án xuất sắc đến đâu, nó cũng không thể nắm bắt được bản chất của cuộc sống. Đây là nhận định chung của vô số người mất ngủ mắc kẹt trong phòng máy lạnh, say sưa xem phim truyền hình. Dù hiện thực có khắc nghiệt đến đâu, mỗi người đều ôm ấp một hy vọng nhỏ nhoi, sống như Lý Hướng Di, và ý thức tự chữa lành. Một bậc thầy có thể thống trị thế giới, nhưng những ngày tháng trồng củ cải là khó có thể lặp lại nhất, bởi họ mới là những anh hùng đời thường đích thực. Phong cách giang hồ có thể được sao chép trên quy mô lớn, nhưng khí chất và tâm hồn của Thành Nghị cần một Thành Nghị khác để khơi dậy lại sự thèm muốn của khán giả. Sau cuộc chiến truyền thông, dường như thế giới cuối cùng đã bình yên trở lại. Các thuật toán được các nền tảng lớn sử dụng để quảng bá phim truyền hình vẫn không hề thay đổi, và các bộ phim mới vẫn tiếp tục được phát hành. Nhưng nếu xem xét kỹ hơn, ta thấy sự nhiệt tình của khán giả đã âm thầm giảm sút. Bình luận im ắng, và tiếng vang cũng giảm mạnh. Phong cách tòa nhà Liên Hoa, từng rất được ưa chuộng giờ đây không còn là chuẩn mực nữa. Những kẻ bắt chước đã cố gắng gây ấn tượng với khán giả bằng cách nhân đôi hành động và những tình tiết bất ngờ, thậm chí còn dùng đến những quả trứng phục sinh đầy tính quảng cáo và tiếp thị rầm rộ. Tuy nhiên, tinh thần của phim giang hồ đã phai nhạt, và những màn pháo hoa rực rỡ cũng khó tìm thấy. Điều đáng lo ngại hơn nữa đối với các nhà làm phim là việc bắt chước giang hồ này cuối cùng chỉ dẫn đến sự gượng gạo. Khán giả ngày càng trở nên khắt khe hơn. Nhiều người đã than thở sau khi xem loạt phim mới, vậy thôi sao? Anh là Liên Hoa Tháp sao? Chắc chỉ là một cái càng nhỏ bé, lạnh lùng ở vùng Đông Bắc, chẳng có lấy một chút nhân tính nào. Các nhà phê bình trong ngành đang kêu gào, đừng có nói sáo rỗng nữa. Khán giả rất thông minh, trong khi đó, các nhà đầu tư, nhà phân tích thị trường và biên kịch lại tụ tập trong phòng họp. Những bất đồng quan điểm của họ không những không được giải quyết mà còn ngày càng gay gắt. Một bên ủng hộ việc nhấn mạnh hơn nữa vào chủ đề, chuyện trinh thám cộng tình tiết bất ngờ cộng tình bạn, trong khi bên còn lại lại kêu gọi quay trở lại với bản chất thực sự của con người. Trong khi phim truyền hình giang hồ bề ngoài có vẻ ổn định, thì bên dưới lại đang âm ỉ một ngọn núi lửa. Liệu một kỳ tích tiếp theo theo phong cách Trình Di có xuất hiện hay không vẫn còn là một ẩn số. Giống như hoa nở không thể sánh bằng niềm vui của gió xuân, vận mệnh cũng không thể bị tước đoạt dù chỉ bằng vũ lực. Thực sự mà nói, tình hình hiện tại của ngành phim truyền hình Trung Quốc quả thực rất bí ẩn. Nếu cứ khăng khăng tin vào công thức thông thường như thuốc tiên, chắc chắn bạn sẽ sống một cuộc đời mà ma thuật không thể làm hại tôi, và vốn liếng không thể đánh thức tôi. Chẳng phải đã đến lúc thực sự suy ngẫm về điều gì thực sự định hình nên linh hồn của một bộ phim truyền hình sao? Có những người chơi mặt trược giang hồ với lịch và thực đơn, nhưng cuối cùng lại không thể nắm bắt được nét nhân văn mà khán giả khao khát. Người ta có thể bắt chước kịch bản, phân cảnh và bối cảnh,
nhưng không thể tái hiện được sự mệt mỏi và dịu dàng của mồ hôi chảy dài trên cổ áo lão Lý lúc chạng vạng, bên cạnh mảnh vườn rau của ông. Nói cách khác, nếu không bước vào giang hồ, người ta không thể hiểu được ý nghĩa của lửa âm ỉ của giang hồ. Nếu bạn vẫn đang cố gắng tạo ra một Thành Nghi tiếp theo, thông qua dây chuyền lắp ráp, hãy tự hỏi bản thân, liệu bạn có thể khắc họa cuộc sống như một nồi nước dùng đậm đà, chạm đến những dây thần kinh mềm yếu sâu thẳm trong lòng khán giả hay không? Đừng trách khán giả kén chọn, họ đang xem phim bằng cả trái tim. Một câu hỏi nhanh cho tất cả mọi người, bạn nghĩ phim truyền hình Trung Quốc chỉ có thể là một mớ hỗn độn võ thuật, trinh thám, tình tiết bất ngờ và tình huynh đệ? Hay những nhân vật thực sự cuốn hút và những câu chuyện cảm động mới thực sự khơi dậy niềm đam mê của khán giả? Bạn có thể sao chép công thức, nhưng liệu bạn có thể tái tạo tâm hồn? Tại sao bạn lại sẵn sàng rơi nước mắt trước vai diễn Lý Liên Hoa của Trình Dịch, trong khi lại ngáp dài trước một thám tử võ thuật được lột xác? Hãy cùng thảo luận ý kiến của bạn trong phần bình luận, đừng ngần ngại nhé!